Khi bạn xem hết hành trình hình thành của vàng, bạn sẽ hiểu vì sao nó lại đắt giá đến vậy. Trước hết, vàng không phải là sản phẩm của trái đất, mà đến từ những vụ nổ siêu tân tinh khủng khiếp. Khi một ngôi sao khối lượng lớn cấu tạo chủ yếu từ hydro và heli, dưới điều kiện nhiệt độ và áp suất cực cao bên trong, nó liên tục diễn ra phản ứng nhiệt hạch. Trong quá trình đó, hydro cũng sẽ biến đổi thành các nguyên tố có khối lượng lớn hơn và lần lượt tổng hợp theo thứ tự của bảng tuần hoàn cho đến khi tạo ra sắt. Sau một quá trình tiến hóa kéo dài, khi hydro bên trong ngôi sao bị cạn kiệt, phản ứng nhiệt hạch sẽ không còn giải phóng năng lượng nữa, áp suất ở lõi vì thế bắt đầu suy giảm dần, đồng thời vật chất ở các lớp ngoài cũng rơi về phía lõi. Dưới tác động của việc động năng khổng lồ chuyển hóa thành nhiệt năng, lõi bắt đầu sụp đổ và kích hoạt một vụ nổ siêu tân tinh dữ dội. Chính trong quá trình co sụp này, áp suất cực lớn được tạo ra, khiến các hạt hạ nguyên tử proton và electron tụ lại trong lõi để tạo thành neutron. Vì neutron không tạo ra lực đẩy điện tích giữa các hạt nhân, nên chúng rất dễ bị các hạt nhân sắt bắt giữ. Khi hạt nhân liên tục nuốt neutron qua một loạt các quá trình phân rã và chuyển mức, cuối cùng hình thành các nguyên tố kim loại nặng có khối lượng lớn hơn như vàng. Rồi theo sóng xung kích do vụ nổ siêu tân tinh tạo ra, chúng được tung rải vào không gian vũ trụ. Và trong quá trình trái đất hình thành cách đây 4,6 tỷ năm, những nguyên tố kim loại này theo sự co sụp kéo dài của khí và hạt bụi phân tán trong hệ mặt trời, trong những va chạm và kết tụ liên tục của các hành tinh nhỏ, cuối cùng đã tạo nên trái đất của chúng ta. Và sau hàng tỷ năm tiến hóa địa chất đổi thay không ngừng, cùng với các vận động vỏ trái đất dữ dội và những đợt phun trào núi lửa, vàng mới được đưa từ sâu trong lòng trái đất lên vỏ trái đất, tạo thành các mỏ vàng như ngày nay. Có thể nói, vàng không chỉ cực kỳ khan hiếm mà còn là một nguồn tài nguyên không thể tái tạo và việc khai thác cũng vô cùng khó khăn. Tính đến hiện nay, tổng lượng vàng đã khai thác trên toàn cầu cũng chỉ khoảng hơn 200.000 tấn. Đồng thời, các nhà khoa học còn phát hiện qua nghiên cứu rằng không phải mọi vụ nổ siêu tân tinh đều nhất định có thể tổng hợp ra vàng. Vì thế, trong toàn bộ vũ trụ, vàng có lẽ cũng là một dạng tiền cứng và đó chính là lý do vì sao vàng lại đắt giá đến vậy.